con đường trông gai, bao đau thương qua muôn ngàn gian khổ, viết nên bản hùng ca rạng rỡ non sông. Như anh bình minh ngời sáng, xua tan màn đêm, đang cộng sản Việt Nam vinh quang. Trong muôn chiều trái tim hát bài ca về đảng quang vinh, đảng cộng sản Việt Nam khối kết đoàn chủ nghĩa xã hội, làm sáng lên niềm tin thời đại Hồ Chí Minh, như ngọn đuốc lung linh đưa đất nước mình bước lên đỉnh quang vinh. Kỷ niệm 60 năm ngày thành lập trường Trung học cơ sở Thành Trực và kỷ niệm 42 năm ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 đến đây xin phép được khép lại. Một lần nữa thay mặt cho ban tổ chức xin được kính chúc các đồng chí lãnh đạo, các quý vị đại biểu khách quý cùng toàn thể các đồng chí lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Chúc chương trình buổi lễ thành công rực rỡ. Xin trân trọng cảm ơn.